tôi là những người bạn học từ phổ thông rồi xong đến trường đại học. Hai người bạn cùng quê tìm thấy một cái điểm nói chung để xây dựng một cái nhà máy tại cái quê hương mình. Để mục đích ban đầu của chúng tôi là tạo ra những cái sản phẩm tốt cho xã hội. Và thứ hai nữa là chúng tôi muốn mang một cái gì đó về quê hương chúng tôi. Tình bạn vốn là thứ tình cảm thiêng liêng cao quý và đáng được trân trọng. Song để có được một tình bạn chân thành, cùng chung lý tưởng, chí nghĩa chí tình và có thể cùng nhau bước chung trên một con đường thì không phải ai cũng có được. Thuở nhỏ cùng học ở trường làng của huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định, lớn lên lại cùng nhau học tập tại trường Đại học Dược Hà Nội. Và giờ đây, hai ông tiếp tục chung tay xây dựng một ngôi nhà chung là Công ty Cổ phần Dược phẩm Trường Thọ đang trên đà phát triển vững mạnh. Gần 60 năm cuộc đời, ngọt bùi đắng cay đã từng. Tình bạn giữa hai dược sĩ Nguyễn Văn Hùng và Phạm Tuấn Hùng vẫn khăng khít, thủy chung như ngày đầu. Dù là sản xuất kinh doanh hay tổ chức các chương trình vì cộng đồng xã hội, các ông cũng đều có những điểm chung. Tất cả đã trở thành chất liệu để viết nên câu chuyện về một tình bạn đẹp trong cuộc sống thường ngày. Hai người bạn, dược sĩ Nguyễn Văn Hùng và dược sĩ Phạm Tuấn Hùng luôn tâm đắc với câu nói: nếu muốn đi thật nhanh thì đi một mình, nếu muốn đi thật xa hãy đi cùng nhau. Điểm đặc biệt giữa hai ông đó là biết phát huy thế mạnh của mỗi người, để từ đó phân chia mảng công việc cụ thể và tạo điều kiện giúp đỡ nhau hoàn thành tốt nhiệm vụ. Gần 20 năm chèo lái con thuyền chung Trường Thọ, các ông đều hiểu rằng để tạo nên một diện mạo mới cho ngành dược phẩm Việt Nam, cùng nhau chăm sóc sức khỏe cộng đồng, nâng cao chất lượng cuộc sống của người Việt, thì cần phải đoàn kết, có cái tâm với nghề và phải có sự kiên trì, nghiên cứu ra những sản phẩm dược tốt nhất. Bởi thuốc là một loại hàng hóa đặc biệt liên quan đến tính mạng của con người. Trong hai cái ngành y và ngành dược ấy, thì nó không thể, đã làm ngành y hoặc là ngành dược, người ta không thể kiếm tiền một cách nhanh chóng được, và bắt buộc là nó phải phát triển từ từ. Đấy, và nó là cái vấn đề y đức, đạo đức, cho nên là nó không phải là ví dụ như một viên thuốc mình có thể cộng lên nhiều lần để mình bán được. Đấy, và để cho nó phát triển được thì mình cứ phải từng bước. Dược sĩ Nguyễn Văn Hùng luôn đề cao tư tưởng nam dược trị nam nhân. Chính vì vậy, ngay từ khi thành lập vào tháng 1 năm 2000 với tên gọi Công ty Trách nhiệm hữu hạn Dược phẩm Trường Thọ và sau này chuyển đổi thành Công ty Cổ phần Dược phẩm Trường Thọ vào năm 2006, ông Hùng vẫn luôn chú trọng mảng sản xuất thuốc nam từ cây dược liệu. Ông cho rằng thuốc được chiết xuất từ cây dược liệu vừa có hiệu quả chữa bệnh không thua kém thuốc Tây, vừa lành tính mà giá thành lại rẻ hơn rất nhiều. Tôi nhớ là ngày xưa khi còn nhỏ là cứ mỗi năm thường là tôi ốm khoảng 1 đến 2 lần. Có khi thì là sốt rồi là ho, thì nhất là tôi thường xuyên ở với ông. Là ông cứ hay ra ngoài vườn là dùng những cái dược liệu về lấy là thuốc, nó không có như bây giờ. Những cái bệnh nhẹ thì thường là ra ngoài vườn nó dùng, ví dụ như quất hoặc hoa hồng chẳng hạn, hấp lên mình uống là nó có khỏi. Nên những cái đấy là nó sẽ gây ấn tượng của tôi rất là sâu sắc khi mà tôi vào trường Đại học Dược. Mục tiêu của dược sĩ Nguyễn Văn Hùng và người bạn đồng hành Phạm Tuấn Hùng của mình đang hướng tới đó là trở thành doanh nghiệp hàng đầu về năng lực nghiên cứu, sử dụng tri thức bản địa và nguyên liệu thuần Việt, sản xuất các dược phẩm nguồn gốc thiên nhiên có hiệu quả điều trị cao. Ban đầu, ông liên kết với các hộ dân bản địa trồng cây dược liệu phù hợp với yếu tố thổ nhưỡng, khí hậu vùng miền như Thái Bình, Hòa Bình, Nghệ An. Sau này, nhận thấy đất đai ở Nam Định cũng phù hợp với một số loại cây dược liệu, nên hai ông đã nhất trí cùng trở về quê hương, đề xuất với lãnh đạo xã
chuyển đổi cơ cấu cây trồng cho bà con nông dân. Từ đó, vừa nâng cao thu nhập cho bà con, vừa có thể kiểm soát được nguồn nguyên liệu đầu vào. Nguyên liệu đầu vào là mình phải chuẩn được. Cái thứ hai nữa là cái phần bào chế, mình phải đảm bảo được cái tiêu chuẩn. Nếu mà nguồn nguyên liệu mà được trồng mà quản lý tốt thì cái giá thành nó sẽ hạ đi và cái chất lượng nó sẽ tăng lên. Gần 2 năm nay, vợ chồng ông Nguyễn Văn Thiện và bà Nguyễn Thị Huyền ở thôn Đô Thượng, xã Nam Lợi, huyện Nam Trực đã chuyển đổi từ trồng lúa sang trồng cây dược liệu. Nếu như trước đây, 4 sào lúa của gia đình mỗi năm cấy được 2 vụ cho thu nhập từ 2,5 triệu đến 3 triệu đồng, thì nay cũng cùng trên diện tích này, ông bà trồng cây xài đất mỗi năm được 3 vụ. Lợi nhuận thu về tăng hơn so với trước gấp hàng chục lần. Một đằng này 2,5 triệu, một đằng 20 mấy triệu, mà trong khi đó này xung quanh tôi còn trồng cấy rau ăn uống này. Học theo vợ chồng ông Nguyễn Văn Thiện, ông Vũ Văn Phiếu ở thôn Đô Thượng cũng chuyển đổi từ trồng lúa sang trồng cây dược liệu. Cách làm của dược sĩ Nguyễn Văn Hùng là phân chia cho mỗi gia đình chuyên canh từ 1 đến 2 loại cây để đảm bảo số lượng đủ lớn cung cấp cho nhà máy và đa dạng hóa chủng loại. Với đặc thù cây thìa canh là cây leo, chiếm ít diện tích đất, nên ông Phiếu chỉ cần làm hàng rào thép B40 là cây đã có thể phát triển. Mà được công ty chỗ Hùng thu mua đó, thì nó ổn định thì tôi cũng yên trí để mà sản xuất. Trồng cây thảo dược thì nó không ảnh hưởng đến cái việc mà phá vỡ cái cốt đất. Khi chúng ta cần tái tạo lại cái mặt bằng đất lúa như hiện trạng ban đầu thì đấy là những cái điều kiện hết sức thuận lợi. Và tương lai tới đây thì chúng tôi sẽ mở rộng cái mô hình này đối với một số các cái diện tích, mà đặc biệt đối với diện tích như vậy là ven núi ven làng thì chúng tôi đã đưa cơ cấu vào đấy và đã quy hoạch thành cái vùng thảo dược riêng để tạo cái điều kiện thu hút lao động cho bà con xã viên. Đảm bảo nguyên liệu đầu vào và chất lượng đầu ra của sản phẩm, dược sĩ Nguyễn Văn Hùng đã tạo nền tảng cho người bạn đồng hành Phạm Tuấn Hùng của mình là xây dựng thương hiệu cho doanh nghiệp và mở rộng thị trường kinh doanh, không chỉ trong nước mà còn vươn xa ra nước ngoài. Từ một nhà máy nhỏ, hai người bạn đã bắt tay nhau, từng bước vượt qua thử thách để xây dựng một nhà máy dược phẩm với công suất lớn, đạt tiêu chuẩn GMP WHO. Hiện nay, với hơn 100 đầu thuốc sản xuất và hàng trăm đầu thuốc đóng vỉ, với các phân xưởng Tân Dược, phân xưởng Đông Dược, phân xưởng thực phẩm chức năng và xưởng chế biến dược liệu. Thế mạnh của công ty Trường Thọ là cái viên sủi bọt, viên bổ sủi bọt thì công ty hơn 10 năm nay công ty sản xuất cái viên bổ sủi bọt và được thí nghiệm từ trong Nam ngoài Bắc. Và bản thân thì những cái sản phẩm viên bổ sủi thì công ty đã xuất đi Lào, Campuchia, Myanmar, Afghanistan, Pakistan. Và chúng tôi xuất khẩu tương đối đến thời điểm này chúng tôi xuất khẩu tương đối tốt. Và một năm thì cái doanh số mà xuất khẩu những cái sản phẩm thực phẩm chức năng này cho các thị trường Nam Á và Đông Nam Á là hơn gần 2 triệu đô. Sản xuất dược phẩm là một ngành đặc thù. Bởi vậy, ông Nguyễn Văn Hùng có những chính sách riêng để thu hút nhân tài về phục vụ cho nghiên cứu và sản xuất. Làm việc cho nhà máy, hiện nay có gần 300 dược sĩ tốt nghiệp các trường đại học cao đẳng dược trên cả nước và gần 50 người tốt nghiệp các trường đại học khác. Chính sách tiền lương là một trong những đòn bẩy được ông Hùng sử dụng để thúc đẩy sự sáng tạo, kích thích người lao động tích cực làm việc. Anh Nguyễn Văn Thịnh là cử nhân khoa công nghệ hóa học trường Đại học Bách khoa Hà Nội, đã gắn bó với nhà máy từ năm 2008 đến nay. Tại đây, anh cảm thấy mình được làm việc trong môi trường chuyên nghiệp, có điều kiện để nghiên cứu sáng tạo, lại được hưởng mức lương khá cao so với mặt bằng chung tại Nam Định. Chú Hùng thì chú là một người đam mê và say sưa với công việc, nên là hàng ngày thì tôi cũng gần như là tôi cũng sẽ dựa vào cái nhìn vào các chú để phát triển cái định hướng của công việc của mình, và các chú đam mê như vậy để các chú có sự thành công, và tôi cũng sẽ muốn sau này các chú sẽ dìu dắt tôi sẽ được thành công như các chú. Hàng năm, các ông tạo điều kiện cho hàng trăm lượt sinh viên ngành dược là con em của tỉnh Nam Định nói riêng và cả nước nói chung đến thực tập và thử việc tại công ty.
Những người có năng lực tốt được tạo điều kiện ở lại làm việc và bố trí nơi ăn trốn ở đàng hoàng. Chính vì vậy, cán bộ công nhân viên càng gắn bó với nhà máy và chung tay xây dựng một doanh nghiệp phát triển vững mạnh. Hiện nay, nhà máy tạo việc làm đều đặn cho gần 500 lao động địa phương và các tỉnh lân cận với mức lương trên dưới 10 triệu đồng một người một tháng. Nếu như năm 2015, Trường Thọ nộp thuế vào ngân sách nhà nước 246 triệu đồng, thì năm 2017 đã tăng lên xấp xỉ 4,7 tỷ đồng. Đây thực sự là một con số biết nói về kết quả của sự đồng hành giữa hai người bạn, dược sĩ Nguyễn Văn Hùng và dược sĩ Phạm Tuấn Hùng. Tôi cũng có một cái sự cam kết với nhau là cái lợi nhuận thì chúng tôi sẽ dành cho xã hội, một phần cho xã hội. Nên là khi mà cái lợi nhuận đã được quyết định là dành cho xã hội thì cái việc quan tâm của chúng tôi nó về vấn đề thì cái quyền lợi nó sẽ được giảm đi. Hàng chục km đường liên thôn của xã Lam Lợi, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định được bê tông hóa. Nhà văn hóa, nhà trẻ, thư viện được xây dựng phục vụ cho nhu cầu sinh hoạt văn hóa văn nghệ của bà con nhân dân, và nhiều công trình phúc lợi xã hội khác đã, đang và tiếp tục được hai người bạn nhất trí trích lợi nhuận đóng góp hơn 2 tỷ đồng cùng bà con quê hương xây dựng. Thực tế mà nói cũng nhờ được anh ấy là con em của quê hương rất là có tâm, mà về đổi mới cho quê hương chúng tôi thì vấy được. Đón cái làng văn hóa của huyện vừa rồi đã công nhận. Đã thành thông lệ, cứ vào dịp Giáp Tết Nguyên đán, Công ty cổ phần dược phẩm Trường Thọ lại tổ chức khám chữa bệnh miễn phí và trao quà cho người nghèo, người khuyết tật trên địa bàn tỉnh và miền núi vùng sâu vùng xa. Năm nay, 150 người cao tuổi của tỉnh được khám bệnh và cấp thuốc miễn phí, khiến các cụ cảm thấy ấm lòng, yên tâm cùng con cháu chuẩn bị đón Tết cổ truyền của dân tộc. Cũng trong dịp này, ông Hùng phối hợp cùng Hội Cựu chiến binh tỉnh Nam Định trực tiếp trao 20 suất quà cho các hội viên cựu chiến binh nhằm động viên tinh thần các đồng chí tiếp tục tham gia vào các hoạt động chung của địa phương, xây dựng quê hương phát triển giàu mạnh. Được sự quan tâm giúp đỡ của các ngành các cấp, nhất là các cái doanh nghiệp là giúp đỡ anh em chúng tôi là những lực lượng cựu chiến binh tuổi cao sức yếu thường xuyên đến để các anh khám và chỉ rõ những cái bệnh tật cần phải điều trị, cần phải rèn luyện cho cái sức khỏe cuối đời, là chúng tôi rất phấn khởi. Những người cựu chiến binh rồi là những cái đồng bào vùng dân tộc thiểu số, vùng xa xôi và những cái khu vực bị thiên tai, lũ lụt thì chúng tôi cũng sẽ đóng góp theo hết cái khả năng của mình. Hai người bạn, mỗi người có một thế mạnh riêng nhưng cùng chung một mục đích, đó là vun đắp cho một sứ mệnh cao cả mà hai người luôn hướng tới, đó là tìm ra những vị thuốc trị bệnh cứu người. Các ông vẫn không một ngày ngơi nghỉ, vẫn ngày đêm miệt mài cho lý tưởng cao đẹp ấy. Không mong muốn làm những việc to tát, hai người chỉ luôn nỗ lực trở thành một ngọn đèn sáng, góp phần soi tỏ cho con đường để nhiều người khác cùng bước đi. Những đóng góp của các ông trong công tác phát triển y dược cổ truyền Việt Nam và đóng góp cho sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội và cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam đã được nhà nước ghi nhận. Hai người bạn chung trường, chung chí hướng, cùng có chung cái tâm với nghề và đạt được nhiều thành công trong sự nghiệp. Hôm nay, họ vẫn cùng bước tiếp trên con đường mà họ đã cùng lựa chọn, đã trở thành một câu chuyện đẹp để nhiều bạn trẻ học tập noi theo.
Thank you.